năm đi về show giảng rất là nhiều. Nên quý vị cũng hoan nghỉ, thì Đức sẽ hát một chút đoạn nhỏ nhỏ thôi, nói về cuộc đời Đức Phật. Quý vị đã từng nghe là đó là tâm sự tất cả đa mà có từ nghe hát tặng quý vị, nhưng mà một số chưa nghe, giờ chúng ta bắt đầu nghe, vỗ tay cái đi. Chào Đức sẽ hát rồi, chờ xíu nhau nha em. Mấy ca sĩ còn là đẹp trai đẹp gái không, mình lớn lên đây cũng đẹp. Rồi Đức sẽ hát. Ta hát cái nhạc mình là không có nhạc nên hát thì hơi dở hơn xíu. 19 tuổi xuân nhân rõ sông cỏ, cùng thê tử sống đời vui già. Địa ngọc cung son bốn mùa thường quyền, nhưng lòng ta cố quạnh tựa giá bằng. Sống mà chi trong sanh tử mệt nhằn, ta sẽ khổ và muôn loài cùng khổ. Lòng này đây đau sống thương còn đây, đi về đâu chốn xa mịt mờ tâm. Anh đã hôn son những bao hiểm nguy thiên sơn, kính lại phù dương ca tội dương nhi bất yêu. Vì giác ngộ nhân sinh ta con biết chỉ tu. Ơi cờ thế chúng sanh đau khổ vô cùng, ôi kỳ cách khi nhân bài, ta không nhân dùng cuộc đời đau khổ, mà còn đâu những tiếng chú ơi. Trong đêm thăm thanh này ta tìm con đường học Phật, lạy Phật tổ từ bi, lạy Phật tổ từ bi. Kiềm chất phi nhân lâm bên mờ sóng dân, dù ngay tóc xanh khoát mình chi áp nâu sông. Thôi, chúng ta hát tiếp.